bạn đã quay trở lại với kênh Món Ăn Ngon. Hôm nay thì mình xin chia sẻ đến các bạn cách làm món tàu hũ chiên nước mắm. Cách làm này thì rất là đơn giản và rất là dễ thực hiện nữa. Các bạn hãy cùng mình vào bếp để làm cái món tàu hũ chiên nước mắm này nhé. Để làm cái món này thì ở đây mình có chuẩn bị 5 miếng tàu hũ. Để mình dùng loại tàu hũ trắng với các bạn. Tàu hũ này mình mua tại lò cho nên là nó rất là tươi ngon. Mình mới vừa mua về là nó còn nóng hổi luôn vậy đó. Đầu tiên thì mình sẽ đem tàu hũ đi xắt thành những miếng vừa ăn. Tàu hũ thì mình sẽ xắt ra làm hai thôi nha các bạn. Mình xắt theo cái chiều dài á. Và miếng tàu hũ rất là mềm nhé. Và trắng tinh luôn. Các bạn cũng có thể xắt thành hình vuông cũng được, tùy theo sở thích nhé. Công nhận cái miếng tàu hũ mình xắt á, nó mềm dễ sợ luôn vậy đó. Rồi bây giờ thì mình sẽ đem tàu hũ đi chiên. Mình cho dầu ăn vào trong chảo nhé các bạn. Để mình thử coi dầu nóng chưa nhé. Các bạn để đũa vào. Mình thấy nó sôi lên là dầu đã nóng rồi. Bây giờ mình sẽ gắp tàu hũ mình cho vào. Các bạn gắp nhẹ nhẹ thôi nha. Mình chiên cho tàu hũ vàng đều cắt mặt là được rồi nhé. Và khi mà mình chiên thì mình để lửa lớn để giúp cho tàu hũ của mình nó được giòn nè. Wow, các bạn nhìn những miếng tàu hũ nha, vàng ôm rất là đẹp nhé. Rồi miếng tàu hũ nó vàng như thế này là được rồi. Giờ mình sẽ gấp mình cho qua một cái rây. Mình để đây cho nó rõ dầu nhé. Bây giờ thì mình sẽ đi pha cái phần nước gia vị nhé. Mình sẽ cho 3 muỗng canh đường vào trong một cái chén. Tiếp theo là mình sẽ cho vào 4 muỗng canh nước mắm. Và mình cho vào nửa muỗng canh hạt nêm. Tiêu xay thì mình sẽ cho khoảng nửa muỗng cà phê thôi nhé. Tương ớt thì mình sẽ cho vào nửa muỗng canh. Nó có cái màu đẹp đẹp với lại có vị cay cay nữa. Và mình sẽ trộn cho tất cả các gia vị này hòa quyện lại với nhau. Mình sẽ cho vào 4 muỗng canh nước nữa nhé. Như vậy là cái chén gia vị của mình đã xong rồi. Tỏi với hành tím thì mình sẽ băm nhuyễn. Mình sẽ xắt vài trái ớt nữa, nên mình xắt khoảng 4 trái nhé. Còn bạn nào mình ăn cay nhiều thì các bạn có thể xắt thêm nữa cũng được. Mình xắt ớt xong rồi mình sẽ xắt hành lá luôn nha. Hành lá đây thì mình sẽ dùng khoảng 3 cọng nha các bạn. Rồi mình cũng xắt nhỏ luôn. Bây giờ thì mình sẽ đi chiên nước mắm nha. Mình cho vào trong chảo là 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng lên thì mình sẽ cho 1 muỗng canh tỏi với hành tím băm nhuyễn vào. Ghi lên cho thật là thơm nhé các bạn.
Rồi, tỏi với hành tím vàng thơm thì mình sẽ cho cái phần nước gia vị nãy mình trộn á, mình đổ hết vào luôn. Lúc này thì mình để lửa thật là nhỏ và mình sẽ nấu khoảng 2 phút rồi mới cho tàu hũ vào. Lúc này thì các bạn có thể nêm nếm cái phần nước gia vị này cho hợp khẩu vị ăn của gia đình mình rồi. Rồi bây giờ thì mình sẽ gắp tàu hũ nha, mình cho vào. Mình vẫn để lửa thật là nhỏ luôn và trở đều những cái miếng tàu hũ nè, để cho nó thấm đều cái phần nước mắm đường này nhé. Mình nấu từ từ với lửa nhỏ đó các bạn, thì nó sẽ thấm gia vị vào trong miếng tàu hũ. Thì khi mình ăn nó sẽ rất là ngon. Các bạn nấu tầm khoảng 3 phút là được nhé. Và cuối cùng thì mình sẽ cho hành lá với lại ớt vào. Wow, nhìn cực kỳ hấp dẫn luôn vậy đó. Món này ăn với cơm nóng thì thôi luôn, bá chí bù chét luôn các bạn ơi. Nhìn ngon ghê luôn á. Đây nè, cho các bạn xem miếng tàu hũ của mình nè, vàng ôm, thêm một chút hành lá xanh xanh, một chút ớt đỏ đỏ nữa. Nhìn món ăn của mình cực kỳ đẹp và bắt mắt luôn đấy các bạn. Nhìn thôi là thấy đói bụng rồi đó. Thơm ơi là thơm luôn nè. Ngon quá các bạn ơi. Tàu hũ bên ngoài thì dai dai giòn giòn, bên trong thì mềm mọng nước, và đặc biệt là cái nước sốt rất là đậm đà, rất là ngon luôn. Màu vàng cánh gián rất là đẹp nữa. Cái nước này mà các bạn chan với lại cơm trắng á, ôi ôi ăn ngon ơi là ngon luôn.